Và bây giờ mời bạn hướng lên màn hình, bạn Cương thân mến. Chúng ta có mốc điểm từ 40 đến 360 điểm. Số điểm này sẽ được dịch chuyển và bạn sẽ là người nhấn chuông. Bạn nhấn chuông, số điểm sẽ dừng lại, là bao nhiêu bạn sẽ có trong tài khoản. Với một câu trả lời đúng vào phần thi này, các bạn sẽ nhận được số điểm tương ứng. Sẵn sàng nhá. Vâng. Bắt đầu. Bình tĩnh. Hết sức bình tĩnh. Tìm ra quy luật của nó để nhấn vào 40 điểm. Xin mời miếng ghép đầu tiên trong phần thi thứ nhất. Các bạn có 15 giây để trả lời và mỗi người trả lời duy nhất một lần. Bắt đầu. Đây là gì?